Bạn đang nghe từ kênh Tôi Đọc Sách. Hạnh phúc là khi biết trở về từ hun hút mộng nẻo sơn khê, từ trong tăm tối bao mờ mịt chợt ánh dương bừng soi bến mê. Hạnh phúc là khi biết được người, đôi bàn tay đã biết buông lơi những ngọn gió trần thôi vướng bận, mặc nắng mưa qua giữa cuộc đời. Xưa là hạnh phúc bên kia núi, là cỏ bên đồi ngan ngát xanh. Ngày nay chưa sống mơ ngày tới, thực tại vùi quên rất đoạn đành. Hạnh phúc giờ đây buổi sớm mai, mỉm cười nhận diện lá hoa phai. Mùa thu đã đến trong thầm lặng, bên những dòng xe nối miệt mài. Thanh thản là khi tóc đổi màu, hiểu ngày sắp tới sẽ về đâu. Biết trăm năm hẹn cùng sương khói, vạn sự trôi về nơi bể dâu. Hạnh phúc là khi giữa đổi thay, lắng yên trọn vẹn phút giây này, ngắm bình minh đến hoàng hôn lại, thả hết ưu phiền theo gió bay. Thiền sư Thích Tánh Tuệ.